Zippo Tính Ngôn ở thị xã Phú Mỹ, thành phố Bà Rịa. Xin chào tất cả anh em gần xa nha. Chúc anh em có một ngày mới thuận lợi và bình an nha. Nay em lên cho anh em một cây rơm bóng nha anh em. Đây là một cây Zippo vỏ đồng mạ rơm bóng. Cái emblem dán thêm nha anh em. Emblem nước ngoài nha anh em. Đó, chủ cũ xài rồi họ dán thêm nha. Cái emblem này cũng rất là có giá nha anh em. Cái này emblem này bọc vàng nha, bọc vàng. Nó về Ligon vậy nè, huy hiệu UOS Ligon, huy hiệu cảnh sát hay sao. Đó, một đáy 16 gạch quyền nha anh em, 1984 nha. Đây là cây 1984 nha anh em. Cái này đã lên lửa rồi, tuy nhiên cũng còn được nha anh em. Hình thức thì còn khá ổn định nha. Dòng rơm bóng có bị xước, có cắn nhẹ ở đây nha anh em, có cắn đây nha. Rồi đít có dăm nha anh em, một đáy có dăm, đáy có cắn dăm nè. Cái này âm to nha anh em. Âm to, chốt lời thì nó hơi rơi chút xíu, nếu mà cân chỉnh cái cốt lệ lại thì âm nó sẽ to hơn chút xíu nha anh em. Bánh xe bén nha, 1984 ruột 3 vạch, bên đây 3 vạch hơi mờ nha anh em, do quá trình rút ra rút vào nó bị xước cho nên hơi mờ một tí nha. Mờ một bên nha anh em, chuyện thường gặp của mấy cái dòng mà ruột gạch nha anh em. Đó, nhưng mà bao cho anh em là zin chuẩn theo máy nha. Đó, bao zin chuẩn theo máy cho anh em chơi. Đó, cái này giao lưu anh em 900 nha, 900 nha anh em. Anh em nào chốt thì liên hệ qua hồ sơ của em nha. Ở cái emblem này không cũng đã hết 100-200 rồi nha anh em. Anh em chú ý nha. Cái emblem này ra ngoài mua ngoài thị trường thì cũng phải hơn 100k nha, 100.000 nha anh em. Zalo với anh em là 900. Để anh em chốt liên hệ qua hồ sơ của em nha.